Các bạn hãy tưởng tượng một cỗ xe tăng lừng lững như một pháo đài di động, trị giá hàng chục triệu đô la và có thể phục vụ bền bỉ suốt 30 năm, thậm chí là 50 năm trời. Thế nhưng cái linh hồn của nó, cái nòng pháo vươn cao đầy kiêu hãnh kia, thực tế lại có tuổi thọ chỉ vỏn vẹn đúng 6 giây. Bạn không nghe nhầm đâu, chỉ đúng 6 giây đồng hồ mà thôi. Nghe thì có vẻ như là đồ hàng mã hay một lỗi lầm tai hại nào đó của các kỹ sư. Nhưng mà tin mình đi, đằng sau 6 cái giây ngắn ngủi đó là một cuộc chiến khốc liệt giữa trí tuệ con người và những giới hạn cực đoan nhất của vật lý, hóa học và luyện kim. Đầu tiên phải làm rõ cái 6 giây này đã. Để các bạn không phải hoang mang thì cần phải làm ngay khái niệm tuổi thọ 6 giây. Các bạn đừng hiểu lầm rằng cứ lắp cái nòng pháo vào, bấm đồng hồ tích tắc đúng 6 giây là nó tự lăn đùng ra hỏng. Nếu thế thì chắc các bác lính lái xe tăng chưa kịp nổ máy đi ra khỏi gara đã phải thay phụ tùng rồi. Thực tế con số 6 giây này chính là tổng thời gian tích lũy mà viên đạn thực sự nằm trong nòng pháo và chịu tác động trực tiếp từ vụ nổ của thuốc phóng. Bạn tưởng tượng nó giống như việc chúng ta tính giờ làm việc thực tế của một cầu thủ bóng đá vậy. Một trận đấu kéo dài 90 phút, nhưng mà nếu tính thời gian chân anh ta thực sự chạm vào quả bóng, có khi chỉ là vài phút. Để mình tính thử cho các bạn thấy con số nó nhảy múa thế nào trong chiến trường thực tế. Một viên đạn pháo hiện đại ngày nay, đặc biệt là loại xuyên giáp dưới cỡ nòng mà người ta hay gọi là mũi tên thép, nó bay với vận tốc kinh hoàng, thường là gấp 5 lần vận tốc của âm thanh. Trong khi đó, cái nòng pháo xe tăng của chúng ta thường dài khoảng 5 đến 6 mét. Hãy làm một phép tính đơn giản sẽ thấy thời gian để viên đạn đi từ buồng đạn ra đến đầu nòng chỉ mất khoảng 0,006 giây, tức là chưa đến 1% của một giây nữa. Thế nên, nếu một cái nòng pháo được thiết kế để bắn khoảng 1.000 phát đạn trước khi được nghỉ hưu, thì chúng ta lấy 1.000 nhân với 0,006 và kết quả chính là 6 giây huyền thoại mà chúng ta đang nhắc tới. Trong suốt cả cuộc đời binh nghiệp kéo dài mấy chục năm của mình, cái nòng pháo chỉ thực sự gồng mình làm việc dưới áp lực cao trong đúng 6 giây ngắn ngủi đó, tương ứng với 1.000 phát đạn. Và sau đó nó sẽ trở thành một cái ống sắt vô dụng vì đã kiệt sức hoàn toàn. Câu hỏi đặt ra là tại sao thép siêu cường, thứ vật liệu tinh túy nhất mà con người chế tạo ra, lại có thể yếu đuối trước 6 giây làm việc đến như vậy? Câu trả lời nằm ở cái địa ngục thực sự được tạo ra bên trong nòng pháo mỗi khi người lính nhấn nút khai hỏa. Bạn hãy hình dung mỗi phát bắn là một lần nòng pháo phải đối mặt với 3 kẻ hủy diệt tàn nhẫn nhất. Một là nhiệt độ, hai là áp suất và ba là ma sát. Đầu tiên là nhiệt độ. Khi thuốc phóng cháy bùng lên, nó tạo ra một luồng khí nóng kinh khủng, có thể đạt đến mức 2.500 đến 3.500 độ C. Để các bạn dễ so sánh thì thép bắt đầu nóng chảy ở khoảng 1.500 độ C, nghĩa là luồng khí đó dư thừa biến nòng pháo trở thành một vũng thép lỏng. May mắn là thời gian tiếp xúc quá ngắn nên nòng pháo không kịp chảy ra, nhưng nó lại gây ra một hiện tượng gọi là mỏi nhiệt. Lớp thép bề mặt bên trong nòng bị nung nóng đột ngột rồi nguội đi nhanh chóng khi tiếp xúc với không khí lạnh, tạo ra hàng triệu vết nứt li ti mà mắt thường không nhìn thấy được, dần dần sẽ làm hỏng cấu trúc của nòng. Nhưng nhiệt độ mới chỉ là khởi đầu. Kẻ hủy diệt thứ hai chính là áp suất khổng lồ muốn xé toạc nòng pháo từ bên trong. Để đẩy một viên đạn hàng chục kg bay ra với vận tốc xé gió như vậy, thuốc phóng phải tạo ra một áp suất cực lớn. Các bạn cứ tưởng tượng nó giống như việc chúng ta cố nhét hàng chục con voi vào một cái hộp chỉ nhỏ bằng bao diêm rồi bảo chúng cùng lúc đạp mạnh ra ngoài. Áp suất này khiến cái nòng pháo thực sự bị giãn nở ra giống một quả bóng cao su trong một tích tắc rồi lại co lại. Và cuối cùng là ma sát. Khi viên đạn kim loại cứng nhắc trà sát dữ dội vào thành nòng với vận tốc siêu thanh. Đối với các loại pháo rãnh xoắn, sự trà sát này còn khủng khiếp hơn vì viên đạn phải bám vào các khương tuyến để tạo vòng xoay. Sau mỗi lần như vậy, một lớp thép mỏng dính trên bề mặt sẽ bị bào mất, khiến cái nòng pháo dần dần bị rộng ra, không còn khít như lúc đầu, dẫn đến việc khí thuốc bị rò rỉ và độ chính xác của phát bắn sẽ đi xuống thảm hại. Ngay đến đây chắc các bạn sẽ nghĩ rằng con người chúng ta thật là kém cỏi khi chỉ giữ được nòng pháo trong 6 giây. Nhưng thực tế đây đã là một kỳ tích của ngành luyện kim rồi. Bạn có biết được không? Vào thời Thế chiến thứ hai, những khẩu pháo trên xe tăng T-34 hay Tiger lừng danh chỉ có tuổi thọ vỏn vẹn từ 2 đến 3 giây mà thôi. Để nâng con số đó lên được 6 giây như ngày nay, các nhà khoa học đã phải thực hiện một cuộc chạy đua công nghệ nghẹt thở. Người ta không chỉ đơn thuần là đúc một cái ống thép mà phải dùng đến những kỹ thuật cực kỳ tinh vi. Một trong những chiêu thức độc đáo nhất đó là tự rèn. Người ta bơm một chất lỏng với áp suất cực cao vào trong nòng pháo ngay từ khi sản xuất thép để ép các lớp thép bên trong co lại, tạo ra một ứng suất nén dư. Khi ra chiến trường, áp suất từ vụ nổ thuốc phóng sẽ vượt qua lực nén này trước khi có thể làm giãn nở nòng pháo, giúp nòng pháo bền bỉ hơn rất nhiều lần.
Bên cạnh đó các bạn có thể thấy những cái loại xe tăng hiện đại nhất bây giờ như là M1 Abrams của Mỹ hay là Leopard 2 của Đức đều đã dùng các loại pháo nòng trơn thay vì pháo có rãnh xoắn. Việc loại bỏ các rãnh xoắn này không chỉ giúp đạn bay nhanh hơn mà còn giảm thiểu đáng kể ma sát và nhiệt lượng sinh ra, từ đó kéo dài tuổi thọ cho nòng pháo. Ngoài ra, mặt trong của nòng còn được mạ một lớp chrome siêu cứng, siêu mịn để chống lại sự mài mòn và nhiệt độ cực cao. Thế nhưng, dù có dùng đủ mọi biện pháp dao kéo hay thần dược luyện kim, con người vẫn phải chấp nhận một thực tế rằng 6 giây là giới hạn an toàn hiện đại. Chúng ta hoàn toàn có thể làm nòng phóng bền hơn, ví dụ dùng hợp kim titanium hay các vật liệu siêu đắt đỏ khác. Nhưng chi phí sẽ đội lên cao đến mức không một quốc gia nào gánh nổi cho một đội quân hàng ngàn chiếc xe tăng. Vì vậy, 6 giây được coi là điểm cân bằng hoàn hảo giữa hiệu quả chiến đấu và hiệu quả kinh tế. Thế thì làm sao người lính xe tăng biết khi nào mà 6 giây hạn sử dụng của cái nòng pháo đã hết? Đây chắc chắn là câu hỏi nhiều người đang thắc mắc. Chả lẽ họ cứ bắn đại rồi là cầu nguyện nòng pháo không nổ tung trên đầu mình hay sao? Thực tế thì mọi thứ đều được tính toán cực kỳ khoa học thông qua một hệ thống gọi là số phát bắn tương đương. Các bạn hãy hiểu như thế này, không phải phát bắn nào cũng tốn tuổi thọ của nòng pháo như nhau. Nếu các bạn bắn một viên đạn tập với ít thuốc phóng, nòng pháo chỉ chịu áp lực nhẹ nhàng và có thể bắn được 3.000 phát. Nhưng nếu bạn dùng loại đạn xuyên giáp mạnh nhất để đối đầu xe tăng địch, nòng pháo sẽ bị vắt kiệt sức lực và chỉ chịu đựng được khoảng 500 phát mà thôi. Máy tính ở trên xe tăng hiện đại rất thông minh, nó sẽ ghi lại từng loại đạn được bắn ra, tính toán mức độ hư hại dựa trên các thuật toán phức tạp và cộng dồn lại để đưa ra con số tuổi thọ còn lại. Khi cái đồng hồ ảo này tiến gần đến vạch đỏ, nòng pháo sẽ được đi kiểm tra bằng các thiết bị nội soi đặc biệt để đo độ mòn và tìm kiếm các vết nứt do giãn nở vì nhiệt. Nếu nòng pháo đã cống hiến đủ số giây của mình, nó sẽ được thay thế ngay lập tức để đảm bảo an toàn cho kíp lái và duy trì độ chính xác. Việc thay nòng pháo ngày nay cũng được thiết kế để diễn ra rất nhanh chóng, đôi khi chỉ mất vài giờ ngay tại các trạm bảo trì dã chiến, giúp cỗ xe tăng sớm quay trở lại chiến trường với một linh hồn hoàn toàn mới. Cuối cùng, bạn có thể thấy 6 giây có vẻ là ngắn ngủi, nhưng nó lại chứa đựng sức mạnh có thể thay đổi cục diện của cả một cuộc chiến. Trong quân sự, người ta không cần một cái nòng pháo có thể bắn mãi mãi nhưng sức mạnh yếu ớt. Cái họ cần là 6 giây thực sự tinh túy, nơi mọi phát đạn bắn ra đều mang tính quyết định. Nó giống như việc một xạ thủ bắn tỉa có thể nằm chờ đợi suốt mấy ngày trời chỉ để bóp cò một lần trong một giây ngắn ngủi. Nòng pháo xe tăng cũng vậy, nó chấp nhận đốt cháy cuộc đời mình trong 6 giây để mang lại sự bảo vệ tuyệt đối và sức mạnh áp đảo cho người lính. Câu chuyện về 6 giây tuổi thọ nòng pháo cũng là một lời nhắc nhở chúng ta về sự hữu hạn của mọi thứ trong cuộc sống và tầm quan trọng của việc tối ưu hóa hiệu quả trong những khoảnh khắc quan trọng nhất. Một cỗ xe tăng có thể đứng im lìm trong bảo tàng hàng chục năm, nhưng giá trị của nó vẫn nằm ở 6 giây rực rỡ nhất cuộc đời. Bạn có cảm thấy thú vị hay không? Nếu muốn tìm hiểu thêm về những bí mật khác, hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận. Và nếu thấy thú vị thì hãy nhấn nút like và đăng ký kênh. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.